Hi, xin chào tất cả mọi người, chào mừng cả nhà đã quay trở lại với kênh Rosa Phạm, cuộc sống ở Canada. Thì hôm nay mình xin được phép chia sẻ với mọi người cái trải nghiệm của mình sau khi mà nhận mũi tiêm thứ 2 của vaccine ngừa Covid-19 Pfizer. Trước tiên chúng ta hãy xem sơ qua về tình hình số ca nhiễm ở Canada và Việt Nam như thế nào nhé. Ở Canada, từ ngày 3 tháng 1 cho đến ngày 1 tháng 2 năm 2021 đã có 775.048 trường hợp xác định là bị nhiễm Covid-19, trong đó có 19.942 ca tử vong. Còn ở Mỹ, khoảng 25.817.939 ca là xác định dương tính với Covid, trong đó có 436.051 ca tử vong. Còn ở Việt Nam chúng ta thì có khoảng 1.819 ca là xác định dương tính với Covid-19, trong đó có 35 ca tử vong. Ở Toronto thì chính phủ đang công bố tình trạng khẩn cấp, thì mọi người được khuyên là phải ở nhà ngoại trừ những cái lý do cần thiết, ví dụ như là mình đi mua đồ ăn, thức uống, đi mua thuốc, hoặc là những cái vấn đề chăm sóc sức khỏe, tập thể dục, gửi em bé đi nhà trẻ, hoặc là phải đi làm những cái công việc mà mình không thể nào làm từ xa. Thì ở Toronto, khi mà mọi người di chuyển bằng những phương tiện công cộng, ví dụ như tàu điện, thì mọi người buộc phải đeo khẩu trang và giữ khoảng cách đối với người kế bên. Thì mọi người sẽ ngồi vào những cái chiếc ghế quy định. Vào giờ này là mình đi tầm 11 giờ sáng. Sau khi đi tiêm ngừa về, trên tàu thì rất là vắng, chỉ có một vài người mà thôi. Người dân thì vẫn được phép đi bộ ra ngoài để hít thở không khí trong lành và tập thể dục, một mình hoặc là với những thành viên trong hộ gia đình của mình. Thì mình xin được phép nói sơ qua cái trải nghiệm của mình sau khi nhận mũi tiêm thứ nhất. Mình nhận cái mũi thứ nhất của vaccine Pfizer vào ngày 6 tháng 1. Thì sau khi mà mình nhận cái mũi tiêm đó khoảng 10 đến 12 giờ thì mình cảm thấy đau nhức ở cái vùng được tiêm, ở cái cánh tay trái của mình. Thì mình có uống một viên thuốc giảm đau và sau đó thì mình hoàn toàn khỏe mạnh bình thường, không hề có bất kỳ những cái phản ứng phụ nào khác. Thì mình nhận mũi tiêm thứ 2, tức là vào đúng 3 tuần sau cái mũi tiêm thứ nhất đó, là vào ngày 27 tháng 1 vừa rồi. Thì mình nhận cái mũi tiêm thứ 2 này á, là vào khoảng 9 giờ rưỡi đến 10 giờ sáng ngày thứ Tư 27 tháng 1. Thì sau khi nhận mũi tiêm xong thì cái quy trình cũng y như là mũi tiêm thứ nhất, cũng phải ngồi chờ 15 phút xem có bất kỳ cái phản ứng gì xảy ra hay là không. Rồi sau đó thì mình được cấp một tờ giấy chứng nhận là mình đã hoàn tất cái mũi tiêm thứ 2. Và mình đi về nhà thì mọi chuyện vẫn rất là bình thường, cho đến khoảng 10 đến 12 tiếng sau khi mà tiêm á, thì mình cảm thấy bắt đầu đau ở cái vùng tiêm, vùng cánh tay trái này của mình. Các bạn có thể thấy là mình đang tháo cái băng cá nhân ra đó, thì tại cái vị trí tiêm này á, là mình cảm thấy đau nhẹ, tuy nhiên không hề có dấu hiệu sưng hay là đỏ gì hết. Ngoài đau tay thì mình cũng cảm thấy đau đầu nhẹ, cho nên mình đã đi uống một viên thuốc Tylenol. Thì sau đó khoảng đến rạng sáng ngày thứ 5, mình cảm thấy bắt đầu ớn lạnh và mệt mỏi toàn thân, thấy đau nhức khớp, rồi đau lưng. Và mình không hề ngủ được, cho nên là mình uống thêm 2 viên thuốc giảm đau khác. Thì nguyên một cái ngày thứ nhất sau tiêm, tức là thứ 5 đó, là mình cảm thấy trong người không có khỏe mạnh. Và đến khoảng buổi chiều ngày thứ 5, tức là 30-32 tiếng sau tiêm, là mình bắt đầu thấy là mặt nó đỏ bừng lên, rồi cả nhà nghĩ là chắc là mình bị sốt rồi đó, cho nên là mình mới bắt đầu đi kiểm tra nhiệt độ. Thì lúc đó là 38 độ C, bắt đầu sốt nhẹ thôi. Thì người nó vẫn rất là đau và mệt mỏi, khó chịu, đau đầu càng ngày càng nhiều hơn, cho nên là mình uống thêm một cái viên thuốc giảm đau khác. Thì những cái triệu chứng mà mình gặp phải nó cũng giống như những triệu chứng mà của người bị mắc Covid đó các bạn, cho nên là mình gọi điện lên trung tâm để mình báo cáo và mình xin cái hướng dẫn là mình bước tiếp theo nên làm như thế nào, mình có cần làm xét nghiệm hay là không để loại trừ khả năng mà mình bị Covid-19 hay là mình bị tác dụng phụ của cái vaccine đợt này. Thì mình gọi điện lên trung tâm mình báo cáo và mình được tư vấn là đi làm xét nghiệm Covid-19. Đồng thời trong quá trình chờ để mình đi làm xét nghiệm và có kết quả thì mình ở nhà, tự cách ly ở nhà, đeo khẩu trang, rồi thường xuyên rửa tay để đảm bảo an toàn cho người thân của mình nữa nha các bạn. Rồi chiều ngày thứ 6 là mình đi làm xét nghiệm
mình đến trung tâm để mình làm xét nghiệm Covid-19 thì người ta cũng dùng một cái que để mà người ta đưa vào trong mũi của mình trong khoảng 5 giây đó. Rồi sau đó thì đến khoảng sáng ngày thứ Bảy là mình đã có kết quả trả về là âm tính. Thì mình cũng rất là vui tại vì là mình không có phải là bị Covid-19, cho nên là có thể đây chỉ là những cái phản ứng phụ thường gặp sau khi mà mình nhận cái mũi tiêm vaccine thứ 2 này thôi nha các bạn. Vào khoảng trưa thứ Bảy là mình cảm thấy khỏe mạnh hơn rất là nhiều rồi. Đến ngày Chủ nhật, đó là ngày thứ Tư sau tiêm, là hoàn toàn khỏe mạnh, không có thêm bất kỳ một cái triệu chứng nào khác xảy ra cho đến bây giờ. Thì mình hy vọng là mọi thứ ổn và không có thêm bất kỳ một cái phản ứng nào khác trong tương lai. Thì bây giờ mình cảm thấy an tâm hơn rất là nhiều tại vì mình đã nhận đủ 2 mũi của cái vaccine ngừa Covid thứ 19 Pfizer. Thì cái khả năng bảo vệ của cái vaccine này sau khi mà mình nhận mũi thứ 2 đó là khoảng 95%. Và cho nên là mình cảm thấy an tâm hơn hẳn khi mà làm việc trong một cái môi trường là nhiều bệnh nhân mà bị Covid như vậy đó. Thì độ hiệu nghiệm mà sau cái mũi tiêm thứ nhất đó là 52% và độ hiệu nghiệm sau khi tiêm mũi tiêm thứ 2 đó là 95%. Do đó là mọi người được khuyến cáo là phải nhận đủ 2 cái mũi vaccine để đạt được cái độ bảo vệ cao nhất, tức là khoảng 95% cho cái loại vaccine Pfizer này. Thì ở bên Canada có 2 loại vaccine hiện tại đang được tiêm, đó là Pfizer và Moderna. Vaccine Moderna thì được tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên và cái độ hiệu quả của nó là khoảng 94,1%. Và 2 cái mũi tiêm này thì được tiêm cách nhau 28 ngày. Vaccine Pfizer này có độ hiệu quả là 95% và vaccine này thì được tiêm cho người từ 16 tuổi trở lên và 2 cái mũi tiêm sẽ được cho cách nhau 21 ngày. Thì mặc dù là đã nhận vaccine nhưng mà mình vẫn được khuyến cáo là vẫn phải đeo khẩu trang, vẫn phải giữ khoảng cách đối với người khác, tức là khoảng 2 mét đối với người khác, rồi thường xuyên rửa tay, tức là mình vẫn tuân thủ mọi cái khuyến cáo mà Bộ Y tế đưa ra. Được tiêm ngừa coi như là mình có thêm một cái lớp phòng vệ để mà cảm thấy an tâm hơn, để mình yên tâm mà mình chăm sóc cho những cái bệnh nhân khác. Mình hy vọng là tất cả mọi người dân sẽ nhanh chóng nhận được vaccine để chúng ta có thể tạo được miễn dịch cộng đồng càng sớm càng tốt và đại dịch này mau chóng được đẩy lùi. Thì trong thời gian này mọi người xin hãy tiếp tục tuân theo những cái khuyến cáo của Bộ Y tế và nhà nước để hạn chế sự lây lan của Covid-19 trong cộng đồng chúng ta. Nếu các bạn yêu thích video của mình thì hãy vui lòng ấn nút thích và đăng ký kênh của mình để có thể nhận thêm nhiều cái video mới mà mình chia sẻ về cuộc sống ở bên Canada này. Nếu các bạn có những cái thắc mắc hay là những đóng góp nào thì vui lòng để lại một bình luận ở bên dưới video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Bye!